nam thung lũng Kathmandu ra khỏi những con phố náo nhiệt, ẩn chứa những điều kỳ diệu gì chưa? Hôm nay chúng ta sẽ đi xa hơn về phía nam thung lũng, nơi có những di tích Hindu giáo cổ xưa, và cuối cùng sẽ đến một thánh địa Phật giáo mật tông vô cùng quan trọng. Chúng ta sẽ ghé thăm ngôi đền Ganesh linh thiêng bên dòng sông Bagmati, đền thần Vishnu cổ kính nằm tựa lưng vào vách đá. Và điểm đến đặc biệt của nhất đó chính là hang động Asura, nơi Đức Liên Hoa Xanh từng thiền định và đạt giác ngộ. Hãy cùng mình bắt đầu chuyến đi này nhé! Chào cả nhà, chào mừng mọi người đến với tập 5 của hành trình khám phá Nepal của mình. Hiện tại cả nhà mình đang di chuyển về phía nam của thung lũng Kathmandu, sẽ đi qua Chova và về hướng Pháp Binh. Và điểm dừng chân đầu tiên trong hành trình ngày hôm nay chính là ngôi đền Jobinayak, nằm ngay vào lối vào của hẻm núi Chova huyền thoại. Trước đây mình từng chia sẻ một câu chuyện trên trang cá nhân về nguồn gốc của thung lũng Kathmandu. Đó là ngày xưa nơi đây vốn là một hồ nước khổng lồ, rồi Bồ Tát Văn Thù Manjushri đã dùng một thanh kiếm và chém đôi ngọn núi Chova để thoát nước, tạo lên thung lũng Kathmandu như ngày nay. Và vết chém huyền thoại năm đó chính là hẻm núi Chova mà bạn đang thấy đây này. Thật là kỳ diệu phải không? Sau sự kiện ấy, thần đầu voi Ganesh đã hiện thân dưới dạng một khối đá tự nhiên nhô lên từ dòng sông Bagmati để trấn giữ nguồn nước và bảo vệ vùng đất mới. Vào khoảng hơn 400 năm trước, đức vua thời đó đã xây dựng một ngôi đền ngay tại địa điểm này. Ngôi đền này nhanh chóng trở thành một trong 4 ngôi đền Ganesh linh thiêng canh giữ 4 phương của thung lũng Kathmandu. Một chi tiết rất thú vị là trong khuôn viên đền có một khối đá khá là đặc biệt. Người dân tin rằng nếu ai mà bị đau lưng thì chỉ cần tiến lại gần và tựa lưng vào đá thì cơn đau sẽ được xoa dịu. Bản thân mình thỉnh thoảng cũng hay bị đau lưng ấy. Thế mà từ lúc tựa lưng vào tảng đá đến giờ mình vẫn chưa thấy bị đau lại. Không biết là do linh nghiệm thật hay là do tâm lý, nhưng quả thật đây là một trải nghiệm thực sự khá là thú vị. Ngay bên cạnh ngôi đền bạn sẽ bắt gặp một tòa nhà màu trắng cũ kỹ bỏ không như thế này, đứng lặng lẽ nhìn ra dòng sông đang chảy cuồn cuộn. Ngay sát hai bên bờ sông là những bậc đá dùng để hỏa táng người đã khuất. Đối với người Nepal, Bagmati là một dòng sông vô cùng linh thiêng. Sự sống và cái chết như song hành ngay tại đây. Một bên là ngôi đền cầu nguyện sự may mắn, bên kia là nơi đưa tiễn các linh hồn về với cát bụi. Không gian từ linh thiêng chuyển sang trầm mặc, cho ta một cảm giác bình yên đến lạ kỳ, như thể thời gian đang ngưng đọng lại nơi đây. Rời hẻm núi Chova, chúng ta tiếp tục đi về phía nam để đến với Shenarayan. Đây là một trong 4 ngôi đền thờ thần Vishnu cổ xưa và linh thiêng nhất canh giữ thung lũng Kathmandu. Trong tập 2 mình cũng đã đưa mọi người đến thăm một trong 4 ngôi đền thờ thần Vishnu khác rồi đấy. Điều đặc biệt ở ngôi đền này đó chính là lịch sử đã hơn 1.000 năm. Ngay từ bước chân đầu tiên vào đền, đập vào mắt bạn sẽ là những hồ nước tự nhiên trong vắt như gương. Và bên dưới lòng hồ, hàng trăm con cá đang tung tăng bơi lội. Người dân địa phương xem đây là những trụ cá thần, và họ không bao giờ đụng vào những con cá này. Cảm giác đứng ngắm đàn cá bơi giữa không gian xanh mát này làm cho không khí nơi đây trở nên cực kỳ thoải mái. Hãy nhìn những bức tượng điêu khắc bằng đá đầy rêu phong cổ kính này. Tên gọi Shenarayan gắn liền với một truyền thuyết rất là đẹp của Hindu giáo. Trong thần thoại, thần Vishnu, vị thần bảo hộ vũ trụ, thường nằm nghỉ ngơi trên lưng một con rắn thần Naga, và nó có hàng nghìn cái đầu. Đó là lý do tại sao chúng ta có thể thấy tượng rắn ở khắp mọi nơi quanh các ngôi đền Vishnu. Ngôi đền này không nằm ở một khoảng sân rộng hay là trên đỉnh đồi, mà lại được xây tựa lưng trực tiếp vào một vách đá vôi dựng đứng. Nếu ngước nhìn lên vách đá ngay phía trên đỉnh đền, bạn sẽ thấy một nhũ đá vôi tự nhiên có hình dáng rất giống với bầu sữa mẹ, liên tục nhỏ từng giọt nước khoáng tinh khiết xuống bên dưới. Người dân tin rằng những giọt nước này chính là dòng sữa thần được chảy ra từ rắn thần để ban phước lành và sự sống cho vùng đất này. Và còn một điều rất là đặc biệt khác, đó là ngay trong khuôn viên của ngôi đền Hindu này, bạn sẽ bắt gặp một hang động nhỏ. Tương truyền đây cũng là một trong những nơi Đức Liên Hoa Xanh Guru Rinpoche từng dừng chân và ngồi thiền nhập định trước khi ngài lên hang Asura trên đỉnh đồi. Mọi người thấy ở đây có nhiều khóa không?
Những bức tượng đá mà chúng ta đang nhìn thấy ở đây không phải là sản phẩm mới làm sau này, mà chính là những kiệt tác điêu khắc bằng đá nguyên khối có tuổi đời lên tới 1.500 năm lận. Và trong những điêu khắc này cũng có cả tượng Phật nữa này. Sự hiện diện của Phật giáo ngay tại ngôi đền Hindu giáo chính là chứng minh tuyệt vời cho sự hòa hợp diệu kỳ giữa Phật giáo và Hindu giáo tồn tại hàng ngàn năm qua tại Nepal. Di chuyển tiếp về khu vực tâm linh Pháp Binh, trước khi leo lên hang Asura, chúng ta sẽ ghé qua đền Sri Vajrayogini, còn gọi là Kim Cang Du Già Thánh Nữ, một thánh địa mật tông cực kỳ linh thiêng. Lạc giữa không gian tĩnh mịch, ngôi đền thờ phụng nữ Bồ Tát này là vị thần đại diện cho trí tuệ tối cao, tay cầm thanh kiếm sắc bén cắt đứt mọi vô minh và phiền não. Mọi người lưu ý là ngôi đền này có quy định khá là nghiêm ngặt, đó là chúng ta không được quay phim hay chụp ảnh ở tầng trên của ngôi đền. Dù vậy, chỉ cần đứng ở bên ngoài và ngắm nhìn nét kiến trúc rực rỡ tuyệt đẹp này, lắng nghe tiếng chuông vang vọng và ngắm nhìn khung cảnh bình an này, bạn đã có thể cảm nhận được sự trang nghiêm của vùng đất. Từ chân đồi, chúng ta bắt đầu bước lên những bậc thang đá để tiến về hang Asura, nơi linh thiêng nhất trong hành trình hôm nay. Đối với Phật giáo Mật Tông, Pháp Binh còn được coi là Bồ Đề Đạo Tràng thứ hai. Vào thế kỷ thứ 8, Ngài Guru Rinpoche, còn gọi là Đức Liên Hoa Xanh, đã đến đây và dành nhiều năm thiền định sâu trong hang Asura này và vượt qua mọi chướng ngại vật để đạt trạng thái giác ngộ tối cao. Ngay bên ngoài cửa hang, bạn sẽ thấy một dấu ấn kỳ diệu ngay trên vách đá. Đó chính là vết lõm có rõ nét hình bàn tay này đây. Tương truyền đây chính là dấu tay của Đức Liên Hoa Xanh đã ấn vào đá khi xuất định, để lại làm minh chứng cho năng lượng giác ngộ phi thường của Ngài. Ghé thăm nơi này, hãy dành ra một chút ít thời gian dừng chân thiền định, thả lỏng tâm trí giữa thiên nhiên, lắng nghe tiếng chim hót ríu rít, tiếng chuông gió đung đưa và cảm nhận một nguồn năng lượng an lạc khó tả, cũng như một sự thanh thản lan tỏa trong từng hơi thở của mình. Rời khỏi hang Asura, bạn đừng vội quay xuống nhé. Tiếp tục men theo lối nhỏ leo lên thêm một đoạn nữa, chúng ta sẽ đến được đỉnh đồi Pháp Binh. Tới đây, bạn sẽ thực sự ngỡ ngàng khi đứng trước một biển cờ lung ta với hàng ngàn hàng vạn lá cờ 5 màu rực rỡ, được giăng kín khắp đỉnh núi. Từ điểm viewpoint này, phóng tầm mắt ra xa là toàn cảnh thung lũng Pháp Binh yên bình, nằm trọn giữa những dãy núi trùng điệp. Hàng ngàn hàng vạn lá cờ đang bay phấp phới như mang những lời cầu nguyện bình an tới đất trời, một khung cảnh hùng vĩ và tràn đầy năng lượng tích cực. Một hành trình trọn vẹn qua những vùng đất tâm linh, từ đền thần Ganesh đến đền thần Vishnu và sự uy nghiêm của nữ thần Vajrayogini, cho đến hang động giác ngộ của Đức Liên Hoa Xanh và đỉnh đồi cờ bay dọc trời ở Pháp Binh. Sự hòa hợp giữa Hindu giáo và Phật giáo tại Nepal thực sự là một trải nghiệm khó quên. Nếu bạn thấy video này thú vị, đừng quên ấn like cho mình và đăng ký kênh nhé. Cảm ơn mọi người đã xem video của mình và hẹn gặp lại trong các hành trình tiếp theo nhé.